Bên cạnh những diễn biến đang leo thang khắp mặt trận chiến trường Ukraine, cộng đồng quốc tế vẫn tiếp tục nỗ lực tìm kiếm một giải pháp hòa bình cho cuộc xung đột. Theo Washington Post, NATO đang xem xét thực hiện một thỏa thuận an ninh giống như Israel đối với tình hình ở Ukraine. Tuy nhiên, Ngoại trưởng Ukraine bày tỏ sự quan ngại sâu sắc khi kế hoạch hòa bình mọc lên như nấm sau mưa. Ở một diễn biến đáng chú ý khác, phản ứng của Trung Quốc về sự tham gia của Thủ tướng Ukraine tại sự kiện G7. Bộ Ngoại giao Mỹ nói cung cấp F-16 cho Ukraine là ưu tiên hàng đầu. Nếu xuất hiện ở Ukraine, tiêm kích F-16 sẽ tác động như thế nào đến cục diện cuộc chiến? Các tin tức quốc tế nổi bật khác. Theo truyền thông, Mỹ từ chối cung cấp máy bay chiến đấu F-35 cho Thái Lan. Phần lớn cộng đồng quốc tế phản đối đảo Đài Loan tham gia Đại hội đồng Y tế Thế giới WHA. Hàn Quốc, EU tăng cường hợp tác về an ninh và chuỗi cung ứng. Tỷ phú Bill Gates tiên đoán ai sẽ thay thế các trang web tìm kiếm và mua sắm. Ireland trở thành quốc gia đầu tiên dán nhãn cảnh báo sức khỏe trên đồ uống có cồn. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thế giới hôm nay. Chương trình sẽ mang đến cho quý vị những cập nhật mới nhất về các sự kiện nóng đang diễn ra trên thế giới. Tờ Washington Post ngày 22 tháng 5 đưa tin, các nước NATO đang xem xét một thỏa thuận an ninh giống như Israel cho Ukraine, trong bối cảnh quốc gia này chưa thể trở thành thành viên của Liên minh quân sự. Theo tờ báo, Israel không phải là thành viên của NATO, đồng thời Mỹ không bắt buộc phải hỗ trợ quân sự cho Israel thông qua một hiệp ước nào cả. Tuy nhiên, Israel lại có mối quan hệ đặc biệt với Mỹ, với tư cách là đối tác vững chắc nhất ở Trung Đông. Washington đã cam kết cung cấp cho Israel khoản viện trợ quân sự trị giá 38 tỷ đô la Mỹ từ năm 2019 đến 2028. Một thỏa thuận tương tự có thể được xem xét cho Ukraine. Trong buổi phỏng vấn với tờ Washington Post, Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda cho biết ý tưởng này đang thu hút sự quan tâm của các nước phương Tây. Ngày 15 tháng 5, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg tuyên bố thời điểm khởi đầu cho tiến trình gia nhập NATO của Ukraine là sau khi xung đột kết thúc. Tờ báo trích lời một số quan chức châu Âu tiết lộ rằng trong hội nghị thượng đỉnh NATO sẽ diễn ra tại Vilnius, Litva vào tháng 7, các đồng minh sẽ thành lập Hội đồng NATO cho Ukraine. Tổ chức này sẽ đóng vai trò hỗ trợ cho việc gia nhập của Ukraine. Thỏa thuận sẽ ưu tiên chuyển giao vũ khí và công nghệ tiên tiến. Các quan chức này cho hay Ukraine có thể triệu tập một cuộc họp của Hội đồng để tìm kiếm sự hỗ trợ. Mỹ sẽ đóng vai trò chính trong các thỏa thuận an ninh. Trong khi đó, Kiev mới đây đã lên tiếng kêu gọi thế giới tập trung vào việc thực hiện kế hoạch hòa bình của riêng Ukraine thay vì đưa ra nhiều giải pháp thay thế. Trong chuyến thăm đến thủ đô Rabat của Maroc, Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba đã thảo luận về nhiều kế hoạch khôi phục hòa bình ở Ukraine với người đồng cấp Maroc Nasser Bourita. Ông Kuleba cho rằng các đề xuất hòa bình đang mọc lên như nấm sau mưa. Ông Kuleba nói, và tôi đồng ý với Ngoại trưởng Maroc là đang có sự lây lan không kiểm soát, dẫn đến xuất hiện quá nhiều đề xuất như vậy. Đó là lý do tại sao Ukraine đề nghị cộng đồng quốc tế tập trung vào công thức hòa bình do Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đưa ra. Công thức này bao gồm 10 điểm liên quan đến các khía cạnh như an ninh, hạt nhân, nhân đạo, xã hội và môi trường, cũng như công cuộc tái thiết. Thưa quý vị, sau khi Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tham dự hội nghị thượng đỉnh G7 tại Nhật Bản, hôm 22 tháng 5, Bộ Ngoại giao Trung Quốc bình luận rằng cuộc khủng hoảng ở Ukraine nên được giải quyết thông qua đối thoại. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc bà Mao Ninh nói rằng, chúng tôi biết Tổng thống Zelensky đã tham gia hội nghị thượng đỉnh G7. Lập trường của Trung Quốc về cuộc khủng hoảng Ukraine là vẫn giữ nguyên. Chúng tôi luôn tin rằng cuộc khủng hoảng nên được giải quyết thông qua đối thoại và tham vấn. Bà Ma nói thêm, Trung Quốc hy vọng các nước, đặc biệt là các nước thành viên G7, nên hợp tác với cộng đồng quốc tế để đóng vai trò mang tính xây dựng trong việc tìm ra giải pháp chính trị cho cuộc khủng hoảng. Bắc Kinh đã nhiều lần cố gắng thể hiện vai trò hòa giải trong cuộc xung đột Đông Âu. Đặc phái viên Lý Huy của Trung Quốc đã kết thúc chuyến công du đến Ukraine. Tuy nhiên, một số ý kiến ở phương Tây vẫn còn nghi ngờ vai trò kiến tạo hòa bình của Trung Quốc. Trong chuyến thăm của ông Lý, Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba nhấn mạnh rằng các cuộc đàm phán hòa bình phải dựa trên sự tôn trọng chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine. Ông Kuleba nói, Ukraine không chấp nhận bất kỳ đề xuất nào mà buộc Ukraine phải nhượng bộ lãnh thổ để đóng băng xung đột.
Vừa qua, Thái tử kiêm Thủ tướng Ả Rập Xê Út Mohammed bin Salman đã có cuộc hội đàm với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky trong khuôn khổ Hội nghị Thượng đỉnh Liên đoàn Ả Rập. Tại đây, ông Zelensky đã kêu gọi hai bên hợp tác hơn nữa để mang lại hòa bình cho Ukraine. Trong một bài đăng trên mạng xã hội mới đây, ông Zelensky cho biết hai bên đã bàn luận về công thức hòa bình 10 điểm và cảm ơn Ả Rập Xê Út vì đã đóng góp phần nào vào việc trao trả tù binh. Ông viết, trong cuộc họp chúng tôi đã thảo luận về mối quan hệ song phương hiện tại và các vấn đề toàn cầu. Tôi đã thông báo cho ông ấy về tình hình an ninh ở đất nước chúng tôi. Chúng tôi sẽ tiếp tục nỗ lực chung để giải quyết cuộc chiến. Năm ngoái, Thái tử Mohammed đã nỗ lực giúp 10 người được thả tự do, trong đó có 5 người Anh và 2 người Mỹ bị bắt ở Ukraine. Việc này có thể hoàn thành được là nhờ mối quan hệ thân thiết của Thái tử với Tổng thống Vladimir Putin. Những tù nhân được trả tự do còn có một người mang quốc tịch Croatia, Maroc và Thụy Điển. Tất cả đã được đưa đến thủ đô Riyadh vào tháng 9 năm 2022. Ả Rập Xê Út đã đóng vai trò quan trọng đối với cả Moscow và Washington trong thời điểm nổ ra chiến sự Đông Âu, khiến thị trường năng lượng toàn cầu trở nên sôi động. Trong bài phát biểu tại Hội nghị Thượng đỉnh, ông Zelensky cho biết một số quốc gia, trong đó có các thành viên của Liên đoàn Ả Rập, muốn nhắm mắt làm ngơ trước cuộc chiến ở Ukraine. Các quốc gia vùng vịnh đã cố gắng giữ thái độ trung lập trong cuộc xung đột bất chấp áp lực từ phương Tây. Liên quan đến vấn đề cung cấp máy bay chiến đấu F-16 cho Ukraine, mới đây người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Matthew Miller cho biết việc huấn luyện phi công Ukraine sử dụng F-16 phối hợp với các đồng minh để viện trợ Kiev các chiến đấu cơ của phương Tây sẽ là ưu tiên hàng đầu của Mỹ trong những tháng tới. Trong cuộc họp báo hôm 22 tháng 5, ông Miller nêu rõ, Tổng thống Joe Biden của chúng tôi đã nói rõ rằng Mỹ sẽ bắt đầu đào tạo phi công Ukraine cách vận hành F-16, cũng như làm việc với các đồng minh và đối tác về việc gửi F-16 tới Ukraine. Tuy nhiên, vị quan chức không cung cấp kế hoạch chi tiết. Hôm 17 tháng 5, Anh và Hà Lan đã nhất trí xây dựng một liên minh cung cấp máy bay chiến đấu cho Ukraine. Sau đó, Mỹ cùng Bồ Đào Nha và Đan Mạch đã tuyên bố tham gia sáng kiến này. Cho đến nay, Ukraine đã nhận được 14 máy bay chiến đấu MiG-29 thời Liên Xô từ Ba Lan và 13 chiếc từ Slovakia. Tuy nhiên, Kiev vẫn tỏ ra cực kỳ quan tâm đến mẫu F-16 do Mỹ chế tạo. Loại phương tiện được bắt đầu đưa vào sử dụng vào những năm 1970 và hiện có mặt ở hơn 20 quốc gia. Mới đây, Tư lệnh Lực lượng Không quân Hoa Kỳ, ông Frank Kennan đã dội một gáo nước lạnh khi tuyên bố rằng tiêm kích phản lực F-16 sẽ chưa thể làm thay đổi cục diện cuộc chiến vì không quân không đóng vai trò quyết định trong xung đột với Nga hiện tại. Tại một sự kiện ở Washington, ông Kennan bình luận rằng những chiếc F-16 sẽ mang đến cho Ukraine một sức mạnh lớn hơn, nhưng đó chưa phải là yếu tố làm thay đổi cuộc chơi. Sau nhiều tháng từ chối cung cấp chiến cơ F-16 cho Kiev, đến gần đây Washington đã đồng ý khi Tổng thống Joe Biden cho phép các nước thứ ba chuyển giao dòng máy bay hiện đại này cho Ukraine. Trong buổi phỏng vấn với CNN, Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ ông Jake Sullivan cho biết Tổng thống Biden vẫn chưa quyết định là nước nào sẽ gửi F-16 cho Ukraine. Tuy nhiên, Mỹ sẽ tham gia hỗ trợ chương trình đào tạo các phi công Ukraine vận hành F-16. Kiev đã ra sức kêu gọi viện trợ F-16 trong nhiều tháng qua. Người phát ngôn lực lượng không quân Ukraine, ông Yuri Ihnat tuyên bố rằng máy bay phản lực F-16 sẽ giúp Ukraine giành ưu thế. Tuy nhiên, ông Kennan cho rằng các máy bay phản lực do Mỹ sản xuất sẽ không làm thay đổi cán cân trong cuộc xung đột Nga-Ukraine vì các hệ thống phòng không hiệu quả có thể ngăn chặn được F-16. Tuần trước, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Alexander Grubko cảnh báo rằng các nước phương Tây đang tự chuốc lấy những rủi ro to lớn khi tiếp tục can dự vào xung đột. Theo ông Kennan, các nước sẽ mất ít nhất vài tháng để đưa máy bay phản lực đến tay Ukraine. Điều này cũng góp phần giúp Ukraine giảm dần sự phụ thuộc vào những dòng máy bay chiến đấu có từ thời Liên Xô. Hôm thứ Hai, ngày 22 tháng 5, Bộ trưởng Quốc phòng Ba Lan Marie Bregzas cho biết Ba Lan đang trong quá trình đàm phán chi tiết để mua máy bay cảnh báo sớm của Thụy Điển và hy vọng các cuộc đàm phán sẽ sớm hoàn tất. Ba Lan đã tăng cường chi tiêu quân sự kể từ khi Nga tấn công nước láng giềng Ukraine vào tháng 2 năm ngoái, với việc chính phủ cam kết tăng gấp đôi quy mô quân đội và chi 4% GDP cho quốc phòng vào năm 2023. Phát biểu với giới truyền thông sau cuộc họp của các bộ trưởng quốc phòng các nước Bắc Âu gần Warsaw, ông nói, chúng tôi đang tiến hành các cuộc đàm phán chi tiết và tôi hy vọng cuộc thương lượng này sẽ sớm kết thúc thành công. Bằng cách này, chúng tôi tăng cường khả năng phòng thủ của Ba Lan cũng như tại sườn phía đông của NATO. Ông không cung cấp thêm chi tiết về số lượng hoặc loại máy bay được thảo luận. Trong năm qua, vị thế của Ba Lan đã dần thay đổi nhờ vai trò hàng đầu trong liên minh ủng hộ Ukraine đối phó với Nga. Ba Lan đã trở thành điểm dừng chân của phần lớn các nhà lãnh đạo phương Tây khi tới Kiev. Bangkok Post
Dẫn nguồn tin từ lực lượng không quân Hoàng gia Thái Lan hôm 22 tháng 5 cho biết, Bộ Quốc phòng Mỹ đã từ chối yêu cầu của Thái Lan về thương vụ mua máy bay chiến đấu thế hệ thứ 5 tiên tiến F-35. Theo nguồn tin, Mỹ đã đưa ra đề nghị bán cho Thái Lan tiêm kích F-15 Block 70 và F-16 Ergo để thay thế. Thông điệp của Bộ Quốc phòng Mỹ được Đại sứ Mỹ tại Thái Lan Robert Gurek chuyển tới Tư lệnh Không quân Hoàng gia Thái Lan Alamkon Wanarot trong chuyến thăm gần đây đến trụ sở của lực lượng tại Don Mueang. Phía Washington lo ngại Thái Lan chưa sẵn sàng để tiếp nhận F-35, đặc biệt về vấn đề đảm bảo an ninh căn cứ không quân, công tác bảo trì, đào tạo phi công và các vị trí liên quan khác. Đại sứ Gurek nhấn mạnh, những việc này đòi hỏi thời gian và sự đầu tư tài chính đáng kể. Bộ Quốc phòng Mỹ cho biết họ sẽ cân nhắc đề nghị mua F-35 của Thái Lan khi lực lượng không quân nước này sẵn sàng, có thể trong vòng 5 đến 10 năm tới. Tuy nhiên, theo nguồn tin, tới tháng 7, Mỹ mới đưa ra câu trả lời chính thức về yêu cầu của Thái Lan. Nếu bị từ chối, Không quân Hoàng gia Thái Lan sẽ phải trả lại khoản tạm ứng gần 370 triệu baht, tương đương 10,5 triệu đô la mà Hạ viện nước này đã phê duyệt. Thái Lan hiện đang vận hành một phi đội máy bay chiến đấu gồm 12 chiếc JAS-39 Gripen do tập đoàn Saab của Thụy Điển sản xuất. Không quân Thái Lan cũng sở hữu một số máy bay do Mỹ chế tạo như F-16 và F-5, với một số chiếc có từ những năm 1980. Một số báo cáo khác cho biết Thái Lan cũng đang xem xét mua thêm một phi đội máy bay chiến đấu Gripen phiên bản mới của Thụy Điển. Mới đây, đại diện của Trung Quốc cho biết việc nước này quyết định phản đối đảo Đài Loan tham gia Đại hội đồng Y tế Thế giới WHO năm nay đã nhận được sự ủng hộ rộng rãi từ cộng đồng quốc tế. Ông Dương Chí Luân, Phó trưởng phái đoàn thường trực của Trung Quốc tại Văn phòng Liên Hợp Quốc tại Geneva, cho biết rất ít quốc gia quyết định đề xuất mời Đài Loan tham gia đại hội đồng với tư cách quan sát viên. Ông nói một đề xuất như vậy không có ý nghĩa nào khác ngoài việc làm xáo trộn trật tự và chương trình nghị sự của đại hội đồng. Ông Dương cho biết thêm, đề xuất liên quan đến Đài Loan vi phạm các quy tắc quốc tế, đặc biệt là nguyên tắc một Trung Quốc đã được Đại hội đồng Liên Hợp Quốc và Đại hội đồng Y tế Thế giới công nhận. Đề xuất này không có sự đồng thuận quốc tế. Ông Dương cho biết, kể từ khi chính quyền Trung ương Trung Quốc phản đối đảo Đài Loan tham dự hội nghị vào năm 2017, Đại hội đồng đã từ chối đề xuất liên quan đến hòn đảo này trong 6 năm liên tiếp. Ông khẳng định điều duy nhất sẽ xảy ra với đề xuất năm nay là đảo này sẽ nhận thêm một thất bại định mệnh nữa. Hàn Quốc đã nhất trí tăng cường hợp tác về chuỗi cung ứng và an ninh cùng với Liên minh châu Âu EU tại hội nghị thượng đỉnh của Tổng thống Yoon suk yeol với các nhà lãnh đạo EU hôm thứ Hai, ngày 22 tháng 5. Ông Yoon đã tổ chức hội nghị thượng đỉnh với Chủ tịch Hội đồng châu Âu Jacques Michel và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen tại Seoul, sau khi tham gia hội nghị thượng đỉnh G7 tại Hiroshima, Nhật Bản. Tại hội nghị thượng đỉnh đánh dấu kỷ niệm 60 năm thiết lập quan hệ ngoại giao song phương, hai bên đã nhất trí thiết lập đối thoại chiến lược cấp Bộ trưởng Ngoại giao nhằm tăng cường hợp tác vì hòa bình và an ninh toàn cầu. Chủ tịch Hội đồng châu Âu cho biết sự hợp tác giữa EU và Hàn Quốc trở nên thiết yếu đối với sự an toàn trong bối cảnh Nga tiếp tục tấn công quy mô lớn vào Ukraine. Ông Michel cảm ơn ông Yoon gần đây đã lên án cuộc tấn công Ukraine của Nga và nhấn mạnh rằng an ninh của châu Âu và khu vực Thái Bình Dương có mối liên hệ chặt chẽ với nhau. Chủ tịch Ủy ban châu Âu ví việc EU lên án Nga với việc Seoul phản ứng với các chương trình hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên. Bà von der Leyen nói, EU sẽ không bao giờ chấp nhận việc Triều Tiên sở hữu vũ khí hạt nhân, cũng giống như việc chúng tôi không chấp nhận hành động tấn công quân sự của Nga vào Ukraine. Trong hội nghị thượng đỉnh, các nhà lãnh đạo đã đưa ra hai quan hệ đối tác mới giữa Hàn Quốc và EU trong lĩnh vực môi trường và y tế để giải quyết tốt hơn biến đổi khí hậu và đảm bảo sẵn sàng cho các trường hợp khẩn cấp về y tế. Họ cũng đồng ý phát triển các nguyên tắc thương mại kỹ thuật số Hàn Quốc-EU hiện có để giải quyết các vấn đề liên quan đến thương mại kỹ thuật số. Để cải thiện khả năng phục hồi của chuỗi cung ứng, hai bên đã đồng ý mở rộng đối thoại chính sách công nghiệp hiện hành thành đối thoại chính sách công nghiệp và chuỗi cung ứng SHIP, với kế hoạch tổ chức phiên SHIP đầu tiên trong năm nay. Cũng trong ngày 22 tháng 5, Thủ tướng Đức Olaf Scholz cho biết chính phủ của ông không đủ khả năng trợ cấp vĩnh viễn giá năng lượng công nghiệp. Thông tin được Reuters đăng tải. Phát biểu tại một hội nghị kinh tế ở Berlin, ông Scholz nói rằng ngành công nghiệp không thể nhận trợ cấp vĩnh viễn từ Cộng hòa Liên bang Đức. Hoạt động này không thể có hiệu quả ở bất kỳ quốc gia nào mà cũng sẽ không hiệu quả đối với chúng tôi. Ông nói thêm, ngành công nghiệp phải đảm bảo năng lực sản xuất hiệu quả để có giá điện thấp. Kế hoạch của Bộ trưởng Kinh tế Đức Robert Habeck đưa ra mức giá trợ cấp 6 xu mỗi kWh cho đến năm 2023. Đề xuất này đã vấp phải chỉ trích từ Bộ trưởng Tài chính Christian Lindner vì cho rằng ngân sách của nhà nước không cho phép thực hiện điều đó.
Vào cuối năm 2022, Hạ viện Đức đã thông qua dự luật trị giá ước tính 100 tỷ euro, tương đương 106,14 tỷ đô la Mỹ, nhằm hạn chế hóa đơn tiền điện và khí đốt cho các hộ gia đình và doanh nghiệp. Gói hỗ trợ này nhằm cứu thị trường việc làm và yêu cầu các công ty tiếp tục ở lại Đức, sau khi các công đoàn nhiều lần cảnh báo các công ty vừa và nhỏ đang cân nhắc thu hẹp quy mô sản xuất ở Đức hoặc chuyển địa điểm sản xuất sang khu vực có chi phí năng lượng và gánh nặng thuế thấp hơn. Chuyển sang các tin tức về công nghệ. Mới đây, nhà sáng lập Microsoft, tỷ phú Bill Gates đã chia sẻ rằng để chiến thắng trong cuộc đua công nghệ là phải phát triển các sản phẩm trí tuệ nhân tạo AI. Ông Bill Gates dự đoán AI sẽ vượt qua các công cụ tìm kiếm và các trang web mua sắm online. Ông Bill Gates nói, bạn sẽ không bao giờ vào một trang web tìm kiếm nữa và bạn cũng sẽ không bao giờ truy cập Amazon nữa. Tại sự kiện AI Forward 2023 do Ngân hàng Đầu tư Goldman Sachs và SV Engel tổ chức tại San Francisco, tỷ phú cho biết ông sẽ thất vọng nếu Microsoft không tham gia đường đua này, dù đối mặt với những đối thủ hàng đầu. Ông Bill Gates cho biết ông rất chú ý đến công ty Inflection AI do doanh nhân Reid Hoffman đồng sáng lập. Nhiều công ty trong ngành công nghệ đã nỗ lực xây dựng một phần mềm trợ lý cho máy tính được hỗ trợ bởi AI. Với các phần mềm này, người dùng có thể ra lệnh bằng lời nói hoặc văn bản để xử lý các công việc của mình. Ông Gates nói, bất cứ ai giành được ưu thế ở mảng này, đó sẽ là một thách thức lớn. Thưa quý vị, bức tượng Chúa Cứu Thế của Brazil mới đây đã tắt đèn, thể hiện sự ủng hộ đối với tiền đạo Vinicius Junior của câu lạc bộ Real Madrid, người phải chịu những lời lẽ phân biệt chủng tộc từ các cổ động viên trong một trận đấu tại giải La Liga vào cuối tuần qua. Ánh sáng của địa danh mang tính biểu tượng của thành phố Rio de Janeiro cùng bang với São Gonçalo, nơi cầu thủ Vinicius sinh ra, đã bị tắt trong 1 giờ, bắt đầu lúc 18 giờ ngày 22 tháng 5 theo giờ địa phương, để đánh dấu ngày mà chính phủ Brazil và các liên đoàn bóng đá thế giới đoàn kết lên án nạn phân biệt chủng tộc đang tồn tại ở giải vô địch bóng đá quốc gia Tây Ban Nha. Động thái do Tổng giáo phận Santori, đơn vị chịu trách nhiệm tượng Chúa Cứu Thế phối hợp thực hiện với Liên đoàn bóng đá Brazil và tổ chức giám sát phân biệt chủng tộc trong bóng đá. Trong một tuyên bố chung, các bên nêu rõ, hành động này là một phần trong cuộc chiến chống lại phân biệt chủng tộc, thể hiện tình đoàn kết với các vận động viên và tất cả những người đang phải chịu định kiến trên toàn cầu. Tiền đạo Vinicius Junior chia sẻ trên Twitter, đen và uy nghiêm, Chúa Cứu Thế đang như thế, tôi cảm thấy xúc động vì hành động đoàn kết này, nhưng trên hết tôi muốn truyền sức mạnh cho cuộc đấu tranh của chúng ta. Trước đó, Brazil đã kêu gọi các cơ quan quản lý thể thao và chính phủ Tây Ban Nha trừng phạt những cá nhân liên quan đến hành vi phân biệt chủng tộc đối với cầu thủ. Trong khi đó, Chủ tịch Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA Gianni Infantino và các nhân vật nổi tiếng trong làng thể thao như Kylian Mbappe, Rio Ferdinand hay tay đua công thức 1 Lewis Hamilton đã lên tiếng bảo vệ chân sút 22 tuổi. Người đứng đầu Liên đoàn bóng đá Tây Ban Nha, Luis Rubiales, đã thừa nhận phân biệt chủng tộc là một vấn đề mà Tây Ban Nha đang phải đối mặt. Ông đồng thời thể hiện sự ủng hộ đối với cầu thủ Real Madrid và chỉ trích Chủ tịch La Liga. Trong một cuộc phỏng vấn của Reuters mới đây, người dân Nam Phi đã đổ lỗi cho chính quyền địa phương về tình trạng gia tăng số ca mắc dịch tả tại Gauteng, tỉnh đông dân nhất nước này. Sở Y tế tỉnh Gauteng hôm 21 tháng 5 đã tuyên bố bùng phát dịch tả tại Hammaskan, thuộc thành phố Tron, phía bắc tỉnh, cách thủ đô hành chính Pretoria khoảng 50 km. Chính quyền địa phương cảnh báo cư dân Hammaskan và các khu vực lân cận không nên sử dụng nước máy. Anh Selo Samuel Lekoto, 36 tuổi, một người thất nghiệp và hiện đang điều trị tại bệnh viện vì bệnh tả, cho biết, chúng tôi cần sử dụng nước nhưng họ không làm sạch nguồn nước hoặc đặt đường ống khác để cấp nước sạch cho chúng tôi. Theo giới chức, các khu định cư ở Hammaskan sẽ được cung cấp nước sạch thông qua các xe bồn vài lần một tuần. Thứ trưởng Bộ Quản lý Nguồn nước và Vấn đề Vệ sinh Nam Phi, ông David Malobo, trong cuộc họp báo hôm 22 tháng 5 cho biết, nước sạch là vấn đề đã tồn tại suốt nhiều năm ở nước này. Bệnh tả là bệnh truyền nhiễm do vi khuẩn Vibrio cholerae gây ra với thời gian ủ bệnh từ 2 giờ đến 5 ngày. Hầu hết các ca bệnh đều có triệu chứng nhẹ, nhưng một số trường hợp gặp biến chứng nặng dẫn đến tử vong. Kể từ đầu năm, Nam Phi đã ghi nhận 41 ca mắc bệnh tả trên toàn quốc với 34 trường hợp ở tỉnh Gauteng. Đầu tháng 2, nước này cảnh báo 2 ca tử vong đầu tiên vì bệnh tả. Thưa quý vị, Ireland mới đây đã trở thành quốc gia đầu tiên trên thế giới ra lệnh dán nhãn cảnh báo về những rủi ro sức khỏe đối với các sản phẩm rượu bia và những thức uống có cồn khác.
Quy định mới được Bộ trưởng Y tế Ireland Stephen Donnelly ký ban hành vào ngày 22 tháng 5 và sẽ bắt đầu có hiệu lực sau 3 năm để các doanh nghiệp có thời gian chuẩn bị cho sự thay đổi. Trong một bài phát biểu, Bộ trưởng Stephen nói, luật này được thiết kế để giúp chúng ta, với tư cách là người tiêu dùng, hiểu rõ hơn về chỉ số nồng độ cồn và những rủi ro về sức khỏe khi dùng những thức uống có cồn, như nguy cơ mắc bệnh gan, nguy cơ tử vong và hậu quả đối với phụ nữ. Tôi hy vọng các quốc gia khác trên thế giới sẽ sớm noi gương Ireland. Tuy nhiên, theo Reuters, kế hoạch trên của Ireland đã vấp phải sự phản đối mạnh mẽ từ ít nhất 9 thành viên khác trong Liên minh châu Âu, bao gồm Pháp. Họ cho rằng bước đi này có thể gây ra tác động tiêu cực đến thị trường đồ uống có cồn ở châu Âu. Nội dung vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.